Hello, xin chào tất cả mọi người đang xem video của mình nha. Hôm nay mình sẽ chỉ mọi người cách giải Ruby bằng app cực nhanh luôn nha mọi người. Trong tầm 30 giây là mọi người giải xong rồi. Mình vô app Ruby, tải về. Bắt đầu mấy ảnh. Mình làm theo, chụp theo giống y luôn nha mọi người. Còn giống không? Chưa giống thì mọi người chỉnh lại nha. Bấm nút màu xanh. Đó. Rồi, ok, chính xác. Tiếp theo. Chụp lại. Cái nào sai thì mọi người chỉnh lại nha. Màu xanh nè. Màu đó đúng rồi. Chính xác. Tiếp theo. Mọi người đưa vô đúng cái khung nha. Đúng không, chụp lại rồi kiểm tra kỹ là được. Chính xác. Xem một cái là không được nha mọi người. Nó quay kiểu sao thì mình quay theo nó thôi. Rồi, chính xác. Nhấn chính xác và tiếp theo. Đó. Nó chụp giống thì mình ok, không giống thì mình sửa lại. Đó này chụp giống này. Chính xác, chính xác. Tiếp theo. Kiểm chứng này. Đúng 3 trán này, 4 trán, he đỏ, he xanh, một cô. Chính xác. Vẽ Ruby. Màn hình giống y luôn nha mọi người. Giống y trên màn hình luôn. Ở dưới sao? Trên màn hình đen thì ở dưới dài luôn. Bên phải một nè, trái một, ở dưới một, lên hai giờ, qua một giờ, xuống một giờ, qua hai giờ, một giờ, hai giờ, lên một giờ, hai giờ, qua một giờ, hai giờ, một giờ. Lần sau thì mình làm dễ dạy luôn nha mọi người, mình sẽ được. Nghe làm nhanh được thì bật nhanh, nghe làm kịp thì bật không kịp. Rồi, thành công nha. Đó, quá đẹp. Nha, quá đơn giản. Mọi người bấm nhanh được là nó sẽ nhanh, qua nhanh được thì nhìn mét được thì qua nhanh. Cảm ơn tất cả mọi người đang xem video của mình nha. Mọi người thấy hay thì cho mình một like và một lượt đăng ký kênh để ủng hộ mình nha mọi người. Tạm biệt mọi người. Quá đơn giản. Mọi người làm nhanh chắc tầm 10 mấy giây là sao rồi. Mọi người bấm nhanh theo nó là rẹt rẹt. Cô phải nhấc đào hạt mấy công thức.